Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện ảnh Mai Chi. Thì hôm nay thì mình có nhận sửa cho anh em thợ một cái bo mạch của cái tủ lạnh Samsung inverter, một cái dòng tủ lạnh mà cũng có mặt khá là nhiều trên thị trường. Thì nhân tiện sửa cho anh em thợ này thì mình chia sẻ cho các bạn một cái ban bệnh của cái dòng tủ lạnh Samsung này. Thế thì cái hiện tượng của cái tủ này á, thì bạn thợ bạn nói là cái tủ này là gì, tủ không hoạt động, block không có chạy, quạt ngăn đông cũng không chạy, đèn ngăn mát cũng không sáng luôn. Rồi thì đấy là về mặt nhận định và thiết kế. Thì sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ kiểm tra và sửa chữa cái ban bệnh. Thì liên quan tới hiện tượng như bạn ấy nói, thì cái ban bệnh này thì đánh giá sơ qua thì là chắc chắn là liên quan tới cái bo điều khiển, và đặc biệt là liên quan tới gì, cái khối nguồn. Bởi vì bạn ấy nói rằng là tủ không hoạt động này, block không chạy, quạt ngăn đông không chạy, và đèn ngăn mát cũng không thấy sáng, thì chắc chắn là liên quan tới bo điều khiển, và đặc biệt là liên quan tới khối nguồn của bo điều khiển. Thì đấy là việc nhận định thứ nhất, chúng ta phải nhận định được như vậy. Chúng ta sẽ kiểm tra, chưa cần phải kết nối hai bo các bạn nhé, chúng ta phải kiểm tra cái bo điều khiển này trước đã. Rồi, sau đây thì mình sẽ cấp nguồn và chúng ta sẽ kiểm tra xem là nó hư hỏng như thế nào. Rồi, việc làm đầu tiên thì chúng ta sẽ nhận định linh kiện và chúng ta sẽ đo đếm ở đâu. Thì các bạn để ý đây là khối nguồn này, toàn bộ đây là khối nguồn. Thì đây là hai con tụ lọc nguồn 300V. Đấy, mình quen gọi là tụ lọc 300V. Thì nguồn cấp chính của nó là 300V để cấp cho cái IC nguồn ở đây làm việc, cũng như là gì, nguồn cấp cho cái khối công suất thì nó có cái tụ lọc riêng của nó rồi. Thì chủ yếu hai tụ này là cấp nguồn cho cái IC nguồn ở cái khối nguồn trên bo điều khiển này làm việc thôi. Đây là tụ lọc nguồn đầu ra 25V này, 220mm. Đó. Chúng ta cứ để ý vào những con tụ bé thứ hai, to thứ hai là con 16V 470mm này. Đấy. Rồi. Thì đầu tiên chúng ta sẽ đo thử xem là cái gì? Cái nguồn ra. Chúng ta sẽ đo trên con tụ lọc nguồn to nhất này. Chúng ta sẽ đo vào xem là nó có nguồn ra chưa. Chúng ta trước khi đo đếm ở đâu ấy thì chúng ta phải xác định cái vị trí cần đo trước các bạn nhé. Thì ai làm thợ thì cũng vậy thôi, chúng ta cũng phải xác định cái vị trí mà chúng ta cần phải đo trước. Đầu tiên là mình sẽ đo con tụ lọc nguồn đầu ra này. Chúng ta sẽ dùng thang đo 50V DC. Chúng ta sẽ thử cắm nháy cái xem nó có nguồn ra không. Không có gì. Rồi, như vậy là không có điện áp đầu ra. Như vậy là hiện tại thì cái điện áp đầu ra thứ cấp ở đây, điện áp đầu ra thứ cấp đây là chúng ta đo đây là chưa có điện. Thì chúng ta sẽ kiểm tra tiếp cho mình xem là cái tụ lọc nguồn 300V này thì khi chúng ta cấp điện vào thì nó có điện hay không. Chúng ta sẽ kiểm tra từng bước. Chúng ta sẽ đo cho mình xem là cái tụ 300V này nó có điện khi chúng ta cấp điện không, và biểu hiện của nó như thế nào sau khi rút phích. Con này vẫn đang có nguồn các bạn nhé. Mình đo phát. Đây các bạn để ý này. Đo vào vẫn có nguồn này. Rồi, chúng ta cắm lại này. Cắm nháy các bạn này. Đấy. Rút điện ra này. Đây mình để này cho các bạn nhìn đi. Rồi. Thế thì thôi trước tiên chúng ta phải xả điện cái đã các bạn nhé. Ta xả điện đã rồi chúng ta tính toán tiếp. Chả mãi hướng dẫn các bạn là chúng ta quên không xả điện. Chúng ta sẽ sử dụng một cái bóng đèn cũng như là một cái vật tiêu thụ điện, chúng ta sẽ xả điện đi. Đó, các bạn cắm vào phát nó nháy cái là hết rồi. Khi mà cái khối nguồn nó làm việc không được bình thường thì cái tụ lọc nguồn 300V nó còn lưu trữ điện, thì bắt buộc chúng ta phải xả điện trước khi chúng ta thực hiện kiểm tra đo đếm. Nếu không sẽ xảy ra những cái vấn đề chạm trập, gây cháy nổ, gây nguy hiểm. Rồi, thế thì sau khi chúng ta đo thì chúng ta sẽ có nhận định phán đoán như thế nào đối với một cái ban bệnh này ạ. Thì mình chia sẻ để cho anh em ta tham khảo. Khi mà chúng ta đo vào con tụ này mà có 300V, đấy, thì chúng ta khẳng định được là cái khối từ cái gì, từ cái jack cắm này vào đến vị trí cầu nắn các thứ vào đây là tốt, đúng không ạ? Sau khi rút phích điện ra mà 300V này không tiêu thụ, tức là vẫn đứng im, không hao, không giảm, thì chứng tỏ là IC nguồn của chúng ta là gì,
chưa làm việc, hoặc là cái biến áp xung này của chúng ta bị đứt quận sơ cấp, dẫn đến là IC nguồn chưa làm việc, chưa dao động hoạt động. Chính vì thế mà cái nguồn 300V sau khi rút phích điện nó vẫn còn y nguyên, không có tiêu hao. Rồi thì sau đây thì chúng ta sẽ kiểm tra nhanh cho mình. Thì thông thường ấy, theo kinh nghiệm của mình thì mình sẽ kiểm tra nhanh như thế này. Để kiểm tra chạm chập phía sơ cấp, để kiểm tra chạm chập cái phía bên sơ cấp này thì các bạn sau khi xả điện của cái tụ đi này thì các bạn sẽ đo cho mình, đo và đảo chiều quay đo trên hai cái cực của cái tụ điện 300V, thì chúng ta sẽ biết được là IC nguồn này có bị làm sao không. Và chúng ta sẽ đo cho mình đo và đảo chiều quay đo trên hai cực của cái tụ lọc nguồn thứ cấp đầu ra, thì chúng ta sẽ biết được phía bên thứ cấp có bị chạm chập hay không. Đầu tiên chúng ta sẽ đo cho mình cái đo và đảo chiều quay đo trên cái tụ 300V trước. Các bạn lưu ý là nhớ phải xả điện trước khi đo nhé. Đó, các bạn thấy đồng hồ là gì? Một chiều lên, một chiều không lên. Đó, các bạn thấy là một chiều lên, một chiều không lên. Trong cái trường hợp mà nguồn 300V vẫn tiêu thụ chậm, nhưng mà không có nguồn ra, mà không bị chạm chập đâu cả, thì cũng có thể bị hư hỏng chính IC nguồn các bạn nhé. Thì đó là những kinh nghiệm mình sửa chữa. Chúng ta bởi vì IC nó vẫn dao động ăn nguồn, nhưng mà không có nguồn đầu ra, thì có thể nó bị hư hỏng những cái bộ phận chân hồi tiếp ở bên trong IC, dẫn đến là IC có làm việc, có ăn hết cái nguồn 300V này, tuy nhiên là không có điện áp đầu ra, thay IC là được các bạn nhé. Với điều kiện là chúng ta kiểm tra là không thấy chạm chập gì thì chúng ta thay IC là thường là được luôn. Rồi, chúng ta vừa đo bên sơ cấp rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ đo cho mình cái tụ lọc nguồn đầu ra như thế này. Đo và đảo chiều quay đo. Đấy, các bạn thấy này, đo vào cái các bạn thấy là gì? Kim lên thông kim như này luôn. Đấy, các bạn đo và đảo chiều quay đo trên con tụ lọc nguồn chính mà các bạn thấy nó lên hai chiều như này, đặc biệt là lên thông kim luôn, thì chứng tỏ là gì? Đo và đảo chiều quay đo vào đây chứng tỏ là mà lên kim hai chiều thì chứng tỏ là bị chạm chập bên thứ cấp. Rồi, thế thì cái chạm chập thứ cấp này đầu tiên là các bạn phải nghĩ đến ngay là con diode nắn các bạn nhé. Thì mình sửa nhiều rồi, thì đây mình chia sẻ cho anh em biết luôn. Thì ở đây người ta sử dụng một con diode kép, thì nó rất giống một con IC, rất giống một con sò, như nó thực chất nó là diode kép các bạn nhé. Đó, thì sau đây thì các bạn đo mà thấy nó chạm chập rồi, thì sau đây mình sẽ rút con này ra, rút bỏ con diode ra, thì ta sẽ đo lại xem là nó có chạm chập nữa hay không. Mình rút luôn ra cho nhanh. Đây, nhổ luôn ra cho nhanh. Thì các bạn nhìn vào cái hình vẽ cũng như là ký hiệu trên bo thì các bạn sẽ nhận định ra ngay được đây là con diode kép. Các bạn để ý này, đấy, người ta vẽ hai con diode nó lao đầu vào nhau như này. Đấy, ba chân. Thực tế thì đây là hai con diode các bạn nhé. Người ta sẽ mắc chung cathode. Đấy, và thông số của nó là MBR20 100CT. Đó, thì bây giờ lấy ra như này rồi thì mình sẽ đo lại. Thì chúng ta sẽ đo theo cái cấu tạo của nó. Thì cái chung cathode thì chúng ta sẽ đo chân giữa, đo và đảo chiều quay đo chân giữa với hai chân hai bên. Thì các bạn đảo chiều từng cặp một cho mình. Các bạn để ý này, đảo chiều từng cặp một này. Cặp này là một chiều lên, một chiều không lên này. Chúng ta đo cái cặp bên kia này, lên này, lên này. Như vậy là gì? Sau khi mình đo vào thì nó sẽ bị chết một bên các bạn nhé. Tức là gì? Một con diode bên trong này vẫn hoạt động được và một con thì bị chập. Đây mình đo lại các bạn xem này. Đây các bạn thấy là mình đo lại nhá. Mình đo chân giữa với hai chân hai bên. Đây phải để cái đồng hồ đây, hơi bóng. Đó, các bạn thấy kim lên một chiều này, một chiều không lên này. Rồi, nhưng mình đo cái cặp bên kia còn lại này. Các bạn thấy kim lên kịch luôn đúng không ạ? Kịch cả hai chiều luôn. Như vậy mình khẳng định là con diode này bị hư hỏng. Đấy, bị hỏng một trong hai con. Rồi mình để ở đây. Và nhân tiện đấy thì chúng ta cũng sẽ đo cho mình luôn. Chân tụ lọc nguồn mình vừa tháo ra như thế này, mình sẽ đo lại chân tụ lọc nguồn.
Các bạn thấy là kim thì nó chỉ nháy cái này lên này. Đó, một chiều nó chỉ bung kim cái rồi nạp xả cái quay về ngay. Đấy chính là mình đang đo tụ luôn các bạn nhé. Một chiều lên này, một chiều gì kim thì bung lên rồi về không luôn. Như vậy là ok. Như vậy chúng ta đo vào đây mà không chạm chập gì nữa, chứng tỏ là phía đằng sau này là ok các bạn nhé, là không bị chạm chập. Đây, mình cũng có rất là nhiều cái mạch cũ mình hay tận dụng, mình cất đi. Có lúc nhổ những con linh kiện lặt vặt. Thì đây các bạn thấy đây mình có một con này. Đây mình chia sẻ để cho anh em ta tham khảo thôi. Thì chúng ta thay thế cho nó đúng kỹ thuật, đúng thông số và đảm bảo là độ bền. Thế thì các bạn thấy ở đây mình có một cái con thông số là MBR20 100CT, rất là giống với con này đúng không ạ? Rất là giống với thông số con này đúng không ạ? Như các bạn thấy ở trong cái mạch này người ta có gắn cho nó một cái tản nhiệt. Thì sở dĩ nguyên nhân nó bị hư hỏng ấy, chính là vì gì? Chính là vì cái mạch này nó có đầu ra có nhiều cái phụ tải sử dụng đến cái nguồn này quá. Và nhà sản xuất người ta không có gắn tản nhiệt. Chính vì thế mà mình cho rằng là nó hoạt động nóng quá, dẫn đến là nó bị hư hỏng cái con một trong hai con diode ở trong này. Thế thì bây giờ mình sẽ thay thế cái con có cái thông số chịu dòng tương đương, và đồng thời là mình cũng sẽ bắt cho nó thêm một cái tản nhiệt. Tuy nhiên là cái con nằm trong này nó có tản nhiệt sẵn rồi, mình sẽ sử dụng lại luôn. Còn nếu không thì các bạn sẽ phải bắt cho mình ở đây một cái miếng tản nhiệt cho nó, để nó không bị nóng trong quá trình hoạt động thì nó sẽ bền hơn. Rồi, ở đây mình có một con nữa này, mình chia sẻ cho anh em tham khảo thôi. Thì ở đây các bạn thấy là ở đây cũng có một con diode kép này. Đó, các bạn thấy V30 100C. Thì con này dòng nó lại còn khỏe hơn cả cái con đang bị hư hỏng này các bạn nhé. Con này dòng chịu đựng còn khỏe hơn. Tuy nhiên này các bạn mình có thể lấy con này ra thay, hoặc là chúng ta cứ thay con đúng thông số nhà sản xuất và bắt thêm tản nhiệt cũng ok, hoặc là thay con có chịu dòng cao hơn cũng ok các bạn nhé. Đấy, con này là V30 100C. Rồi, sau khi thay thế con diode kép vào đây rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cấp điện thử xem là nó có nguồn hay không. Rồi, chúng ta sẽ cấp điện nháy thử xem là nó có nguồn không. Không có nguồn. Không có nguồn. Rồi, chúng ta sẽ đo lại xem là cái tụ lọc nguồn này xem là nó nguồn vẫn tụt rất là chậm. Vẫn đang tụt nhưng rất là chậm. Rồi, như vậy là chưa có nguồn rồi. Ta lại xả điện đi. Như vậy là chúng ta kết luận là sau khi thay diode kép xong vào mà vẫn không có nguồn, và tụ lọc nguồn vẫn tụt giảm điện áp rất là chậm, thì như vậy kết luận là hư hỏng và con IC này rồi các bạn nhé. Kết luận là hư hỏng IC. Như vậy chúng ta sẽ phải kiểm tra và thay thế IC. Con IC này là con top 267VG. Top 267 các bạn nhé. Top 267VG. Rồi, thì trước khi thay thế thì chúng ta sẽ phải kiểm tra cho mình một số cái mạch nguồn ấy, thì nó ở chân những con IC nguồn hoặc sò nguồn nó hay có con diode ghim, diode Zener ấy, dùng để bảo vệ. Thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là con Zener này có bị hư hỏng hay không. Đây các bạn nhé, chúng ta nhìn chân đây có một con ZD101 này. Đó, con này nó ghi là ZD101. Đấy, chúng ta sẽ kiểm tra xem. Kim lên hai chiều. Kim lên hai chiều chứng tỏ là bị chạm chập. Kim lên hai chiều thì chứng tỏ là bị chạm chập con diode Zener này.
dẫn đến mất nguồn, hoặc là bản thân con IC nguồn này đang bị chạm chập cái chân này. Như vậy là chúng ta sẽ hút cái chân này ra, chúng ta sẽ hút cái chân của con IC này ra, xong chúng ta đo lại xem là nó có chạm chập không. Nếu chúng ta hút ra mà nó vẫn chạm chập thì chứng tỏ là bị hư hỏng con diode Zener, diode ghim này, có thể dẫn đến là không có nguồn. Hoặc chúng ta hút ra mà nó hết chạm chập thì chứng tỏ là bị chạm chập cái chân đó trong IC, thì phải thay IC mới được các bạn nhé. Trước tiên mình sẽ hút cái chân đấy của IC ra đã. Rồi, mình sẽ tiến hành đo lại. Kim không lên này, kim lên này, đảo que này, kim không lên. Rồi, như vậy là sau khi mình hút cái chân này của con IC ra, mình hút ra thì đo lại con diode Zener này. Thì cái chân này nó sẽ kết nối đi qua một cái cầu đấu không ôm sang chân của con diode này, nối xuống mát. Thì sau khi mình hút ra như này thì mình đo lại là con diode Zener này là không bị chạm chập, thì chúng ta kết luận là cái chân này ở bên trong IC bị chạm chập các bạn nhé. Còn nếu mà chúng ta hút ra mà chúng ta đo vào hai đầu, đo vào đảo chiều quay đo và con Zener này vẫn bị chạm chập thì chứng tỏ là con diode Zener này bị hư hỏng, làm cho cái chân này nó bị xả mát, cho nên là dẫn đến không có nguồn. Thì trong trường hợp này là nó không chập thì chúng ta phải thay thế IC nguồn. Rồi, sau đây mình sẽ hút IC ra và chúng ta sẽ thay thế con IC mới. Rồi, thì sau đây mình đã hàn IC mới vào rồi, và chúng ta sẽ quan sát lại xem là các cái chân IC chúng ta vừa hàn nó có bị chạm chập gì hay không. Sau khi nó ok rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cấp điện để kiểm tra thử. Thì theo mình kiểm tra thì đã ok rồi. Sau đây mình sẽ tiến hành cấp điện để chúng ta kiểm tra xem là nó có nguồn hay chưa. Rồi, chúng ta sẽ thử cấp nháy điện. Đó, có nguồn luôn. Mình sẽ cấp nháy thôi các bạn nhé. Khi nó có nguồn ok rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cấp cố định để kiểm tra. Như vậy là nguồn ra hai chân này theo đồng hồ mình đo là đang ra khoảng tầm 13V. Nguồn ra là 13V các bạn nhé. Nguồn ra tại vị trí này là 13V. Và nguồn ra vào chỗ ổn áp 7805 này là xem là mấy V? 8V. Nguồn ra để ổn áp 7805 này là 8V các bạn nhé. Ok. Thì cái này nó có hai nguồn ra độc lập. Một cái nguồn là ra là 12V, dùng để điều khiển các cái vấn đề, các cái thiết bị hoạt động liên quan đến nguồn 12V, chính là cái con diode kép này. Thì còn cái con diode này là nắn ra cái nguồn 8V rồi qua IC ổn áp 7805 để ổn áp 5V cấp nguồn đôi cho vi xử lý, và các IC sử dụng nguồn 5V này. Rồi, như vậy là cái bo này thì chúng ta sau khi sửa chữa là chúng nó đã có nguồn rồi. Đây, mình cắm điện lại cho các bạn xem này. Thì cái lúc này chúng ta cắm vào thì cái đèn led này nó sẽ sáng rồi. Đấy. Thấy chưa? Chúng ta cắm vào mà nó sáng và các bạn thấy là cái led này nó nhấp nháy như này thì điều đó chứng tỏ là cái IC vi điều khiển, vi xử lý ở đây đã chạy rồi các bạn nhé. Nó nhấp nháy được như này là nó đã chạy rồi. Rồi, thế còn về cái bo công suất này thì nó hoạt động độc lập, thì chúng ta có thể test rời. Thì mình đã có rất nhiều video clip để chia sẻ cách chúng ta có thể test và kiểm tra cái bo này, kể cả là không có tủ các bạn nhé. Chúng ta có thể test rời bên ngoài để kiểm tra xem nó chạy ok không. Thì tuy nhiên theo kinh nghiệm thì những cái ban bệnh như này thì cái bo công suất thường sẽ không hư hỏng gì các bạn nhé. Tại vì khối nguồn cũng như là khối công suất nó hoạt động độc lập so với cái bo. Rồi, như vậy là các bạn thấy là đèn đã nháy, như vậy là đã có nguồn và vi xử lý đã hoạt động. Thì chúng ta sẽ tiến hành cắm trả lại trên tủ. Thì mình cũng không kết nối mọi các khác để chúng ta để test thử nữa. Tại vì tùy vào cái tình huống ban bệnh, nếu mà cái ban bệnh nó liên quan tới vấn đề khác thì mình phải kết nối
kết nối hai cái bo này lại, hoặc là để chúng ta có thể kiểm tra và sửa chữa cái bệnh của nó. Còn tuy nhiên đối với ban bệnh mất nguồn này thì chúng ta chỉ cần sửa lên có nguồn và vi xử lý đã chạy như này là ok rồi. Phần lớn là sẽ không có xảy ra biến cố gì cả. Rồi thì sau đây mình cũng xin kết thúc cái video clip chia sẻ cái việc sửa chữa cái ban bệnh của cái tủ lạnh Samsung này ở đây. Thì xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, và xin chúc tất cả anh em chúng ta sửa chữa thành công, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.